AgriDoctor TV, kênh thông tin nông nghiệp tổng hợp. Hôm nay, bác sĩ nông nghiệp sẽ chia sẻ cho các bạn về nguyên nhân và biểu hiện của cây hoa hồng bị rệp vẩy, cũng như cách điều trị hiệu quả qua video sau đây nhé. Đầu tiên, ta cùng tìm hiểu xem rệp vẩy là gì nhé. Rệp vẩy là một loại côn trùng có 3 cặp chân và thường sống bằng cách bám chặt lên thân và lá của các loại cây có nhựa, đặc biệt thường thấy trên hoa hồng. Cơ thể của chúng được bao bọc bởi một lớp màng như sáp của nến, dạng vẩy. Rệp vẩy sinh trưởng chủ yếu nhờ vào dinh dưỡng, nhựa cây, để sống. Khi bám được lên thân của cây thì chúng sẽ tiến hành hút nhựa cây để sinh trưởng. Rệp vẩy được chia thành hai nhóm chính dựa vào màu sắc và đặc điểm vị trí xuất hiện. Rệp vẩy nâu. Chúng có tên khoa học là Brown Steel hay Coccidia. Lớp vỏ có màu nâu, dày khoảng 5 mm và thường xuất hiện trên thân cây rất nhiều. Rệp vẩy nâu là loại thường dễ gặp nhất trên hoa hồng. Rệp vẩy trắng. Tên khoa học Boysudan Steel. Chúng có thân mềm, nhỏ, rất khó phát hiện và thường xuất hiện ở bẹ lá, cuốn hoa. Chúng này rất ít phổ biến so với rệp vẩy nâu. Tiếp theo, bác sĩ nông nghiệp sẽ chia sẻ cho bạn về nguyên nhân khiến hoa hồng bị rệp vẩy. Rệp vẩy có khả năng lây lan cao nhưng lại không có khả năng di chuyển. Rệp vẩy phát tán là nhờ vào một loại cộng sinh, đó là kiến cộng sinh. Kiến có khả năng tha trứng rệp vẩy lên cây. Rệp vẩy bám chặt vào thân cây để hút nhựa. Đồng thời đó, rệp vẩy tiết ra đường mật, một hoạt chất mà kiến có thể sử dụng để sinh trưởng và phát triển nhanh chóng. Ngoài ra, rệp vẩy có khả năng phát tán nhờ gió, nước và nhiều nguồn lây nhiễm khác nữa, nhưng ít đáng kể so với tác nhân chính là kiến cộng sinh. Vậy chỉ cần không cho loại kiến cộng sinh này xuất hiện ở chậu cây hoa hồng thì khả năng rệp vẩy xuất hiện gần như giảm tới 95%. Tiếp đó là về biểu hiện và tác hại của rệp vẩy ở hoa hồng. Đầu tiên có thể thấy là khi xuất hiện rệp vẩy cứng màu xám nâu, thân hoa hồng có những lớp vảy xám bám chặt làm mất tính thẩm mỹ của cây hoa hồng. Khi bám chặt vào thân cây, rệp vẩy hút dinh dưỡng là nhựa cây, làm cho cây mất đi sức sống, suy kiệt về mặt sinh trưởng. Cây có khả năng quang hợp kém đi, lá chuyển vàng, rụng lá, lá và thân cũng không còn khả năng phát triển hơn nữa. Khả năng cho hoa kém đi trông thấy, nếu nặng hơn là cây hoa hồng mất đi khả năng cho hoa. Một vài trường hợp còn ghi nhận khả năng làm chết cành, khô cành trên hoa hồng sau đó. Kế tiếp, bác sĩ nông nghiệp sẽ chia sẻ cho bạn cách trị rệp vẩy cho cây hoa hồng. Với trường hợp hoa hồng bị rệp vẩy tấn công, thường sẽ có hai mức độ là nhẹ và mức độ nặng. Tùy vào từng mức độ mà bạn lựa chọn cách diệt rệp vẩy phù hợp cho cây hoa hồng. Trước hết, chúng ta nên tiến hành như sau: tách các chậu cây hoa hồng đang bị rệp vẩy tấn công sang một bên, phun rửa nước mạnh ở những chậu cây còn lại để tránh lây nhiễm. Đối với hoa hồng bị rệp vẩy nhẹ, có thể pha loãng hoặc dùng trực tiếp nước rửa chén hoặc nêm oi. Sau đó nhúng bàn chải vào nước rửa chén hoặc nêm oi rồi chà sát lên thân cây có rệp vẩy. Không được chà sát quá mạnh, sẽ làm tổn thương lớp vỏ của thân hoa hồng, sẽ làm tăng nguy cơ nhiễm nấm, dẫn tới hiện tượng đen thân khô cành hoa hồng không mong muốn. Đối với hoa hồng bị rệp vẩy nặng, bạn có thể lựa chọn dùng nêm oi nguyên chất, tách chiết 100% từ nêm để trị cho cây hoa hồng. Hoặc dùng đến các loại thuốc bảo vệ thực vật có hoạt chất diệt rệp vẩy cực mạnh như Confido, Movento, hoặc có hoạt chất alpha-kipermen hoặc dimethotha để diệt rệp vẩy.
Với cách này thì cũng dùng bàn chà, nhúng vào nêm oi hoặc thuốc bảo vệ thực vật rồi chà sát lên vùng thân bị rệp vẩy tấn công. Tuy nhiên, bạn phải đảm bảo an toàn bằng cách đeo khẩu trang và găng tay khi thao tác bạn nhé. Cuối cùng, ta cùng tìm hiểu về cách phòng rệp vẩy cho cây hoa hồng nhé. Dùng các loại thuốc diệt kiến, bã diệt kiến để diệt sạch các loại kiến cộng sinh tha trứng rệp hoặc rệp lên cây hoa hồng. Sử dụng các loại phân bón nem kết, phân bón dạng bột được nghiền từ lá và hạt nem Ấn Độ, được xem như là khắc tinh của các loại rệp vẩy, bọ trĩ, một cách hữu hiệu. Sử dụng thêm nấm xanh Metarrhizim để trộn đất hoặc giá thể trồng hoa hồng để loại trừ ấu trùng gây hại một cách tối đa. Mùa khô nên tưới nước thường xuyên để giảm sự lây nhiễm rệp vẩy. Nên dùng các loại phân hữu cơ, thay vì dùng phân hóa học sẽ làm giảm nguy cơ nhiễm rệp vẩy hơn. AgriDoctor TV xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Chúng tôi mong tiếp tục nhận được sự đón nhận của các bạn trong những video tiếp theo.